Hello, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ bóc một bác Lego về một cầu thủ khá nổi tiếng, đó là Kevin De Bruyne, cầu thủ đội tuyển Bỉ. Ok, bây giờ cùng mình bóc nha. Quả bóng nè. Đợi mình lắp nha. Tên hoàn thành rồi nè. Lego in lưng nhìn khá đẹp. Mọi người nhớ đăng ký kênh nha. Bye bye.